Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Những món nướng luôn thật hấp dẫn. Thì hôm nay Diễm chia sẻ thêm công thức gà nướng chao. Công thức này khi mà mình nướng lên, mình sẽ thấy cái hương vị rất là đặc biệt luôn. Thịt gà do được ướp kỹ, vì vậy khi mà mình ăn mình thấy rất là đậm đà nè. Nguyên liệu cũng đơn giản dễ tìm. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món gà nướng chao này với Diễm nha. Công thức này đó thì mình cần một con gà, nó có trọng lượng từ 1,2 kg cho tới 1,6 kg là được. Nếu mà ở Na Uy thì mình nên mua gà ở nông trại nha. Cái thịt nó sẽ dai hơn, mình nướng nó ngon hơn là mình mua cái gà công nghiệp. Gà này thì cái trọng lượng của nó là khoảng 1,5 kg nè. Để cho gà nó dễ thấm gia vị và khi mà mình nướng nó chín đều thì mình sẽ chia ngay chỗ cái ức gà này ra nè. Mình có thể dùng dao hay là dùng kéo cũng được. Cái công thức này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn rất là nhiều. Anh Phi Hùng là đầu bếp Hồng Kông món Hoa, đã hơn 40 năm kinh nghiệm. Vì vậy nếu mà mình muốn trở thành đầu bếp chuyên nghiệp hoặc là mở nhà hàng thì mình hãy liên hệ với anh. Anh dạy rất là kỹ và có những cái kinh nghiệm hay tuyệt vời luôn. Sau khi mà mình chia cái ức gà ra rồi thì mình cũng sẽ bỏ cái phần xương ngay cái ức gà này ra luôn ha. Như vậy giúp cho khi mà mình nướng cái con gà nó sẽ không có bị cong lên. Mình chỉ bỏ cái phần xương ngay ức thôi nha. Còn cái phần mà ngay chỗ xương lưng thì mình giữ lại. Đó, mình cứ cắt ra thôi. Cái này thì Diễm thấy mình dùng kéo dễ hơn là dùng dao. Và mình cắt tới cái phần xương ngay cánh luôn ha. Mình lấy luôn cái phần xương ở bên cái ức bên đây luôn. Nếu mà mình muốn học nghề làm vịt quay hoặc là những cái món nướng để kinh doanh mở nhà hàng thì mình nên liên hệ với anh Hùng nha. Diễm đã làm thử những món mà anh chia sẻ cho Diễm thì Diễm thấy rất là ngon. Đó, sau khi mà mình đã lấy xong phần xương ức rồi thì mình lật cái con gà lại. Và mình dùng tay đó, mình để ngay chỗ cái xương đùi mình ấn xuống. Làm như vậy để cho khi mình nướng gà nó không có bị cong lên. Hoặc là mình có thể để cái ngón tay mình ngay cái xương nè. Đó, mình bẻ một cái là được. Rồi bây giờ mình mang gà này mình rửa cho sạch ha. Rửa sạch xong rồi mình để ráo. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái gia vị để mình ướp vào gà. Diễm có nửa cái củ hành tây. Nếu mà mình không có cân thì mình cứ lấy nửa củ ha. Nếu cân thì nó khoảng 70 gram. Và củ hành tây này thì mình phải băm ra cho nó nhuyễn. Nếu mà mình có máy xay thì mình cho vào trong máy mình xay. Đó, Diễm băm ra như vậy nha. Cái nguyên liệu tiếp theo để mình ướp vào gà đó chính là ngò. Nếu mà mình cân thì nó khoảng 5 gram. Còn nếu mà mình không có cân thì mình canh khoảng 4 cái nhánh ngò. Mình cũng băm ra cho nó nhuyễn luôn. Rồi mình cho chung vào với lại cái củ hành tây. Nguyên liệu quan trọng nhất để làm cho cái món gà này nó thơm ngon đó chính là chao. Và phải là chao đỏ nha. Diễm dùng cái hiệu này. Và chao đỏ nó cũng có hai loại. Cái hiệu Diễm dùng là của Hồng Kông. Còn một loại của Trung Quốc nữa. Chao đỏ của Hồng Kông thì nó làm bằng khoai môn. Vì vậy nó không có mặn và cái màu nó nhạt hơn. Mình cần 54 gram là 6 cái viên chao nha. Nếu mà mình dùng chao của Trung Quốc thì có thể mình nên nếm lại. Tại vì nó sẽ mặn hơn. Diễm nêm vào đây 4 gram muối, 20 gram đường. Diễm cho thêm 4 gram bột nêm gà. Nếu mà mình ăn bột ngọt thì mình có thể cho thêm 2 gram bột ngọt sẽ làm cho cái vị nó cân bằng hơn nữa. Ở đây Diễm có một muỗng canh rượu mai quế lộ. Mình nên có nha. Nếu mà không có thì mình cũng có thể thay bằng rượu trắng. Nhưng mà rượu mai quế lộ làm cho cái mùi của cái món gà nướng này nó thơm hơn rất là nhiều. Bây giờ mình sẽ trộn nguyên liệu mình tán cái chao ra cho nó nhuyễn mịn hết nha. Như vậy lúc mà mình ướp vào trong gà đó nó mới đều được. Đó, Diễm quết, Diễm đánh thành một cái hỗn hợp sốt nó sệt như vậy. Và mình có thể nếm lại nha. Lúc mình nếm thì mình thấy rất là đậm đà. Như vậy khi mà mình ướp vào gà nó mới ngon. Gà sau khi rửa sạch và để ráo rồi thì lúc mà mình rửa đó, ở trong gà thường nó còn lại cái phổi gà thì mình cũng lấy ra cho sạch ha. Đó, mình lấy ra sạch hết như vậy. Và để cho gà nó thấm gia vị hơn thì ngay chỗ cái phần đùi này nè, mình nên dùng cái con dao nhỏ đó, mình rạch thêm vài đường.
Đó, mình rạch như vậy để lúc mà mình cho cái gia vị ướp á, mình cho vô trong đây thì cái thịt nó sẽ thấm, mình ăn nó ngon hơn nhiều lắm. Cái phần ức gà đó, nếu mà nó dày quá đó thì mình cũng có thể mình cắt ra. Đó, cái chỗ này nè, mình cắt ra như vậy để mình ướp cái gia vị vô. Cho hết cái phần nước sốt ướp gà vào trên con gà nè. Diễm có thêm ở đây là khoảng 40 gram sả nha. Nếu mà mình không có cân thì khoảng 2 nhánh, còn cái nhánh sả nhỏ thì khoảng 3 nhánh. Và mình sẽ đập ra cho nó dập như vậy. Rồi mình xé, mình tơi nó ra ha. Như vậy lúc mà mình ướp vào trong thịt gà nó mới thơm. Và một trong những cái nguyên liệu tạo thêm cái hương vị đặc trưng nữa, đó chính là lá dứa. Mình rửa sạch ha, mình cần khoảng 4 cái. Mình cắt lá dứa ra thành từng đoạn khoảng 1 gang tay. Rồi mình trộn nè, mình bóp cái sả và lá dứa đều với lại cái nước sốt ướp gà. Rồi mình lấy cái nước sốt này nè, mình thoa đều hết lên trên gà luôn ha, từ trong ra ngoài. Nhớ là những cái chỗ mà hồi nãy mình rạch đó, mình cho cái nước sốt vào thì cái thịt nó mới thấm. Đó, mình ướp trong thịt rồi mình lật gà lên, mình ướp đều hết cái phần da gà luôn ha. Mình massage như vậy á, cho cái gia vị nó thấm nha. Thời gian á, thì khoảng cỡ 2 cho tới 3 phút. Và sau khi ướp đều hết thì mình sẽ lật con gà, mình để cái mặt da nằm bên dưới. Rồi mình lấy sả và lá dứa nè, mình để lên trên cái phần thịt gà. Diễm sẽ lấy màng bọc thực phẩm á, Diễm bọc lại cho kín ha. Và mình sẽ để gà trong tủ lạnh qua đêm, như vậy á, thì nó mới thấm ngon. Nếu mà mình muốn làm nhanh á, thì mình cũng có thể ướp 3 tiếng, nhưng mà Diễm thấy mình ướp 3 tiếng á, thì nó lại không thấm bằng. Trước khi mà mình nướng gà đó thì mình nên mang gà ra khỏi tủ lạnh và mình để ở nhiệt độ phòng khoảng 2 tiếng nha. Cho gà nó hết lạnh á, thì lúc mà mình nướng mình canh cái thời gian nó mới chính xác, thịt gà nó mới chín đều. Diễm sẽ lấy một cái tờ giấy nhôm nè và mình xếp cái tờ giấy nhôm này lại làm đôi. Như vậy để cho nó dày á, thì nó sẽ không bị rách khi mà mình nướng. Mình sẽ xếp nó lại như vậy cho cái thành nó cao chút để khi mà gà nó nướng nó ra nước á, nó không có bị chảy ra ngoài. Rồi Diễm lót thêm một cái tờ giấy nướng bánh nữa. Như vậy giúp cho gà khi mà mình nướng nó chín nó không có bị dính, mình lật lên dễ dàng hơn. Gà sau khi mà mình để ở nhiệt độ phòng khoảng 2 tiếng mình kiểm tra, mình thấy nó hết lạnh rồi. Thì bây giờ mình mang mình nướng nha. Diễm sẽ lấy sả và lá dứa nè, mình lấy hết ra. Để mình lót bên dưới con gà giúp khi nướng sẽ làm cho cái mùi vị nó thơm hơn nữa. Đó, mình trải đều ra ha, làm sao cho mình để con gà lên vừa vặn là được. Đầu tiên á, thì mình sẽ ngửa cái phần ức gà lên, cái da gà mình để nằm ở dưới nha. Mình chỉnh lại cho ngay ngắn chút xíu nè, như vậy thì khi mà mình nướng xong con gà nó sẽ đẹp hơn. Và mình làm nóng cái lò nướng nóng đủ rồi thì mình mới cho gà vô nướng ha. Và mình để cái dĩ nướng này ở cái rãnh thứ 2 của lò từ dưới điếm lên, đừng có để gần cái thanh nhiệt quá thì dễ bị cháy. Và mình nướng gà này ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 30 phút. Nếu mà con gà mình 1,2 kg thì mình nướng từ 20 cho tới 25 phút là đủ ha. Cái này là Diễm nướng được 30 phút nè. Bây giờ mình sẽ lật cái phần da gà lên. Mình cứ cầm ngay cái đùi này ha, mình lật lên rất là dễ. Trên da gà đó nó có phần củ hành đó, nếu mà mình thấy thì mình phủi xuống bớt nha, để tránh cho khi mà mình nướng nó bị cháy á, nhìn không có được đẹp. Rồi mình tiếp tục mình cho gà vào trong lò nướng. Mình cũng để ở cái rãnh thứ 2 của lò từ dưới điếm lên, nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 25 phút. Lò nướng thì Diễm bật 2 lửa trên và dưới, không có bật quạt nha. Trong thời gian này thì Diễm đi pha cái hỗn hợp phết lên cái da gà cho cái màu nó đẹp. Thì Diễm có 1 muỗng canh mật ong. Cái công thức này theo như anh Hùng chia sẻ, nếu mà mình làm kinh doanh thì sau khi mà mình nướng gà chín rồi thì mình sẽ làm dầu thiệt là nóng và mình xối lên trên da gà. Như vậy thì cái da gà nó sẽ có cái màu vàng đẹp.
Còn nếu mà mình làm ở nhà thì mình pha cái hỗn hợp như Diễm chia sẻ thì cũng giúp cho da gà nó có cái màu. Mình có thêm 1 muỗng cà phê hắc xì dầu và 1/2 muỗng canh nước. Nếu mà mình không có hắc xì dầu, mình có thể thay bằng nước tương và mình không cần cho thêm nước nha. Mình khuấy thật là đều là mình có thể phết lên da gà. Gà sau khi nướng được 25 phút á, thì mình thấy nó cũng chưa có vàng ha. Thì như Diễm nói đó, mình phải dùng cái hỗn hợp nè, mình phết lên. Da gà do nó có cái mỡ và nước á, vì vậy lúc mà mình phết lên mình thấy nó cũng không có được bám dính lắm. Nhưng mà cái hỗn hợp này á, nó cũng giúp cho da gà có cái màu vàng đẹp hơn. Còn nếu mà mình dùng dầu nóng đó, mình xối lên trên da gà từ 2 cho tới 3 lần thì cái da nó sẽ chuyển màu đều rất là đẹp, đồng thời nó cũng thơm hơn nữa. Rồi mình tiếp tục mình cho gà vào trong lò nướng, để ở cái rãnh thứ 2 của lò. Mình nướng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian từ 3 cho tới 5 phút. Mình nên canh nha, tại vì lúc này cái da gà rất là nhanh bị cháy. Diễm sẽ lấy dầu ăn đó, Diễm thoa đều lên hết trên cái mặt da gà một lần nữa, giúp cho cái da nó bóng nó đẹp, nó không có bị khô. Lượng dầu ăn thì mình cần chắc khoảng chừng 1 muỗng canh nè. Và như mình thấy ở đây, có những phần nó đã vàng hết như vậy. Vì vậy Diễm sẽ lấy cái giấy nhôm đó, Diễm che lại để mình cho vào trong lò nướng nó không có bị cháy ha. Những phần còn lại nó chưa vàng thì nó sẽ được nướng vàng đều hơn. Và bây giờ mình cho gà vào trong lò nướng, mình nướng lần cuối cũng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian từ 5 tới 7 phút. Mình canh mình thấy gà nó vàng đều hết là mình có thể lấy ra được. Cái này là Diễm nướng thêm được 7 phút nè. Rất là thơm luôn. Gà nướng xong thì mình đừng có ăn liền ha. Mình nên đợi khoảng 30 phút. Tại vì lúc này nếu mà mình cắt gà ra thì nó sẽ bị chảy hết cái nước ngọt trong thịt gà ra. Đó, mình cứ để gà ở đây cho nó nghỉ ha. 30 phút tới 1 tiếng mình ăn rất là ngon. Khi mà mình nướng thì gà nó sẽ ra một cái lượng nước. Cái nước này rất là đậm đà. Mình sẽ lấy nó ra để khi mà mình ăn mình chấm thịt gà vào đây, hoặc là mình chan lên cơm cũng ngon nữa. Gà này thì mình có thể chặt ra. Diễm thì Diễm không có cái khiếu chặt gà, vì vậy Diễm dùng kéo Diễm cắt thôi ha. Gà mình nướng chuẩn là gà nó vừa chín, không có nướng lâu quá thì nó sẽ bị khô. Thịt gà thấm gia vị đậm đà và thơm thiệt thơm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món gà nướng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.